4 năm sau, cơn bão tình cảm, Phùng Thiệu Phong thể hiện tình cảm và chiếm hết sự chú ý. Triệu Lệ Dĩnh bị kéo xuống, Phùng Thiệu Phong và bạn gái trẻ khoe tình cảm, thái độ thoải mái khác xa so với cuộc hôn nhân trước. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh thăng hoa kể từ khi ly hôn, biến cô thành một nữ diễn viên hàng đầu. Những bước đi khác biệt của họ đã trở thành vực thẳm và mỗi người đều trở về vùng an toàn của mình. Anh khao khát sự ngưỡng mộ, cô tập trung vào sự phát triển cá nhân. Thời gian đã chứng minh rằng sự đồng điệu sẽ duy trì mối quan hệ lâu dài, trong khi sự mất cân bằng sẽ dẫn đến chia ly. Tôi vừa mới thấy ảnh của Phùng Thiệu Phong, trời ơi, anh ấy lại lên top tìm kiếm rồi. Lần này không phải vì phim mới, mà là vì anh nắm tay một cô gái, hai người đi dạo trên phố, trông vô cùng tình cảm. Cô gái còn khá trẻ, nghe nói tên là Chu Lâm Giai, kém anh gần 20 tuổi. Thật lòng mà nói, cô ấy có đôi mắt và lông mày khá giống Triệu Lệ Dĩnh. Nhưng tình huống đó hoàn toàn khác, họ không hề trốn tránh ống kính, chỉ công khai nắm tay nhau và sau đó được chụp ảnh khi cùng nhau trở về khu dân cư. Phùng Thiệu Phong cũng đưa cô gái đi gặp gỡ bạn bè và hòa nhập vào nhóm bạn của mình. Anh ấy trông rất thoải mái, giống như một người đàn ông đang yêu, không thể che giấu được niềm hạnh phúc. Bức ảnh này khiến mọi người cảm thấy hơi choáng váng. Tôi chỉ thắc mắc, đây có còn là Phùng Thiệu Phong ngày xưa không? Tôi nhớ khi anh ấy đóng cùng Triệu Lệ Dĩnh, kịch bản hoàn toàn khác. Hai người yêu nhau trong quá trình quay Minh Lan chuyện và bỏ qua mọi thủ tục kết hôn. Thậm chí họ còn phát hành 2 tờ giấy chứng nhận kết hôn và máy chủ bị sập vào ngày công bố chính thức. Mọi người đều thắc mắc liệu họ có thai hay không, và quả nhiên đứa bé đã chào đời không lâu sau đó. Mọi thứ diễn ra nhanh như một cơn lốc xoáy, nhưng kỳ lạ thay, tôi chưa từng chứng kiến một đám cưới nào từ đầu đến cuối. Thậm chí còn chẳng có một bức ảnh cưới tử tế nào được công bố. Những cử chỉ tương tác của họ trước ống kính luôn toát lên vẻ lịch sự và xa cách. Điều làm tôi ấn tượng nhất là những gì anh ấy nói trong một chương trình. Chương trình có tên là Cuộc sống kỳ diệu. Anh hỏi người dẫn chương trình với vẻ mặt bối rối, nói rằng đôi khi anh không thể hiểu được liệu Triệu Lệ Dĩnh có thực sự thích anh và muốn kết hôn với anh hay không, hay chỉ đến với anh vì mục đích hẹn hò và kết hôn. Một người đàn ông trưởng thành, đã kết hôn và có con, vẫn tự hỏi liệu vợ mình có yêu mình không? Bạn hẳn phải cảm thấy không chắc chắn đến mức nào khi nghe điều này. Sự không chắc chắn đó, sự thận trọng đó, sự lo lắng về được và mất đó hoàn toàn khác với người đàn ông hiện đang diễu hành khắp thành phố cùng bạn gái của mình. Nhiều người cảm thấy không thoải mái và nghĩ rằng anh đang tát vào mặt Triệu Lệ Dĩnh. Lời đồn rằng anh ta nợ vợ cũ một đám cưới giờ đây được chuyển sang đôi vợ chồng mới cưới. Việc anh ta không cho con mình một gia đình trọn vẹn giờ đây khiến anh ta thể hiện tình cảm mà không hề e ngại, giống như thể anh ấy đã giữ lại toàn bộ phẩm giá cho riêng mình vậy. Nhưng vấn đề này có thực sự đơn giản như vậy không? 4 năm không phải là khoảng thời gian ngắn, trong 4 năm này, cả hai người đều đã thay đổi, đặc biệt là Triệu Lệ Dĩnh. Với cô, ly hôn không phải là rào cản mà là bước đệm. Toàn bộ hào quang của cô ấy đều tỏa ra. Trước đây, mọi người thường nhắc đến cô như một nữ diễn viên trẻ được yêu thích, một cô gái mặt tròn, dễ thương. Giờ thì sao? Cô là một diễn viên tài năng với những tác phẩm đậm chất, Nửa mùa hè gió thổi và Hạnh phúc ngàn mái ấm, xứng đáng với giải thưởng Magnolia. Nhân vật từ Bán hạ hoang dã, dữ tợn, ánh mắt tràn đầy dục vọng và phiêu lưu. Hạ Hạnh Phúc lại ngang tàng, cứng đầu, có chút quê mùa, nhưng cô ấy vẫn tự mình tìm ra con đường riêng. Những nhân vật này đều gắn liền với cô ấy. Cô không còn là Minh Lan, cần người khác bảo vệ nữa. Cô đã trở thành nữ anh hùng rồi. Thực tế là phụ nữ mạnh mẽ và đàn ông yếu đuối trong sự nghiệp thực ra đã được công khai từ lâu. Lại nhìn Phong Thiệu Phong, mấy năm nay, hình như anh ấy cứ dậm chân tại chỗ. Anh ấy vẫn đóng phim, nhưng chẳng có gì thực sự nổi bật và mọi người vẫn nhớ đến anh ấy với cái tên chú Cố nhỉ. Một người lao về phía trước một cách tuyệt vọng, trong khi người kia vẫn đứng nguyên tại chỗ. Khoảng cách này có thể không rõ ràng lúc đầu, nhưng theo thời gian, nó sẽ trở thành một rãnh ngăn cách giữa hai người ngày càng rộng hơn và không ai có thể vượt qua được. Trường năng lượng của một người sẽ thay đổi, khi Triệu Lệ Dĩnh ngày càng mạnh mẽ và ít phụ thuộc vào người khác hơn, cảm giác bất an của Phùng Thiệu Phong có thể sẽ càng mạnh mẽ hơn. Điều anh ấy cần là được ngưỡng mộ và cần đến. Triệu Lệ Dĩnh chính là mặt trời, cô không cần mượn ánh sáng của bất kỳ ai khác. Nếu bạn đào sâu vào vấn đề này, bạn sẽ thấy rằng hai người có hoàn cảnh khác nhau. Triệu Lệ Dĩnh, một cô gái quê mùa, không có xuất thân chính quy, không có chuyên môn, đã trải qua 10 năm đóng vai phụ, chịu đựng đủ loại khó khăn. Phương châm sống của cô là dựa vào chính mình, đặt ra mục tiêu rõ ràng, hành động nhanh chóng và tạo dáng ấn tượng. Cô sở hữu một tính cách tàn nhẫn với người khác và thậm chí còn tàn nhẫn hơn với chính mình. Kiểu người này sẽ đứng dậy ngay sau khi ngã, phủi sạch bụi bẩn và tiếp tục nhìn về phía trước. Phùng Thiệu Phong đâu? Anh lớn lên trong một môi trường thoải mái, anh có một cuộc sống êm đềm,
chưa từng gặp phải bất kỳ trở ngại lớn nào. Anh thừa nhận mình khá thiếu quyết đoán, và đôi khi dưới áp lực công việc hoặc đọc những bình luận tiêu cực trên mạng, anh đã suy sụp và khóc. Anh ấy thực ra rất nhạy cảm và yếu đuối, giống như một đứa trẻ cần được dỗ dành. Một là loài sói sống sót bằng cách kiếm ăn trong tự nhiên, một là vật nuôi cần được chăm sóc cẩn thận. Bạn có nghĩ hai người này có thể sống chung với nhau không? Có lẽ lúc đầu, Phùng Thiệu Phong có thể cho Triệu Lệ Dĩnh một bến đỗ tạm thời và cảm giác an toàn. Sự kiên cường của Triệu Lệ Dĩnh cũng có thể hấp dẫn người đàn ông mềm lòng này. Nhưng cuộc sống phụ thuộc vào việc bước đi, một người đi quá nhanh và người kia không thể theo kịp, và kết quả cuối cùng chỉ có thể là chia tay. Vậy là bạn thấy động tác của Triệu Lệ Dĩnh nhanh thế nào rồi đấy? Không lâu sau khi ly hôn, cô đã chấm dứt hợp đồng với He Song Media và mở studio riêng của mình. Anh biết đấy, Phùng Thiệu Phong là đối tác của Hòa Tùng, có mối liên hệ mật thiết với nhóm đó. Hành động của Triệu Lệ Dĩnh rõ ràng là một nỗ lực cắt đứt quan hệ. Cô ấy không chỉ độc lập trong kinh doanh mà còn hoàn toàn tách biệt với quá khứ trong các mối quan hệ giữa các cá nhân. Sự quyết đoán này rất giống Triệu Lệ Dĩnh, không chần chừ, không mơ hồ, con đường phía trước còn dài, và từ giờ mỗi người chúng ta sẽ đi theo con đường riêng của mình. Vì vậy, nhìn lại mối quan hệ nổi tiếng của Phùng Thiệu Phong 4 năm sau, cảm giác có đôi chút khác biệt. Có thể anh ấy không đấm vào mặt ai cả, anh ấy chỉ tìm thấy một người đồng điệu với mình. Ánh mắt cô gái trẻ có lẽ tràn ngập sự ngưỡng mộ. Nhìn anh, cô cảm thấy mình như một chú chim nhỏ bên cạnh anh. Điều này vừa vặn thỏa mãn giá trị tình cảm mà anh cần nhất. Cuối cùng anh ấy không còn phải đoán xem em có yêu anh hay không nữa, bởi vì cảm giác được cần đến và được ngưỡng mộ đã cho anh ấy mọi câu trả lời. Nói cho cùng, mọi người đều đang tìm kiếm những người có cùng quan điểm với mình. Triệu Lệ Dĩnh tìm được sự nghiệp, Phùng Thiệu Phong tìm được tình yêu. Thực ra, chẳng ai sai cả, thời gian đã đưa cả hai trở lại vị trí thoải mái nhất của mình. Tại sao Triệu Lệ Dĩnh chăm chỉ lại chọn Phùng Thiệu Phong, một người đàn ông có sự nghiệp khiêm tốn và một cuộc hôn nhân trong quá khứ? Giữa sự hoài nghi lan rộng, cô kiên quyết bước vào cuộc hôn nhân không được hoan nghênh này. Trên thực tế, người phụ nữ độc lập này, người đã làm việc không biết mệt mỏi trong ngành giải trí trong nhiều năm, đã thấy quá nhiều danh tiếng và hào nhoáng. Điều cô thực sự mong muốn không phải là một người bạn đời với hào quang chói lọi, mà là một nơi trú ẩn ấm áp, nơi cô có thể buông bỏ sự cảnh giác và hoàn toàn là chính mình. Phùng Thiệu Phong cung cấp cho cô chính xác những gì cô cần: tình bạn chân thành và sự bình yên nội tâm. Sự lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh cho chúng ta biết giá trị của một người phụ nữ không nằm ở việc cô ấy leo cao bao nhiêu, mà nằm ở khả năng sống theo tốc độ của riêng mình. Hạnh phúc thực sự nằm ở việc tìm thấy một người cho phép bạn thư giãn và là chính mình, thay vì sống trong một kịch bản được định nghĩa hoàn hảo.